Em xin kính chào quý vị cũng như các video trước đây. Thì lời đầu tiên em xin gửi lời cảm ơn đến các cô chú, anh chị em, bạn bè và những bạn bè chưa kết bạn mà đang xem video của em. Mấy hôm nay cũng đã nhấn like video của em và đăng ký kênh để ủng hộ em. Một lần nữa em xin chân thành cảm ơn rất là nhiều ạ. Và nếu quý vị nào mà chưa đăng ký kênh của em mà thích video của em thì xin quý vị nhấn đăng ký để ủng hộ em. Em cảm ơn rất nhiều ạ. Nhìn trên bàn ăn của em, chắc hẳn các quý vị không ai mà không biết đó chính là cái bánh xèo Việt Nam của chúng ta. Nó được làm từ nguyên liệu dân dã, đó là bột gạo. Tuy nhiên, ở mỗi vùng miền thì bánh xèo lại có hình dáng và cách chế biến khác nhau. Chẳng hạn ở miền Bắc và miền Trung, bánh xèo có kích thước nhỏ và càng vào sâu trong miền Nam thì càng lớn dần. Bánh xèo là một đặc sản nổi tiếng của miền Tây Nam Bộ. Không rõ bánh xèo miền Tây ra đời từ khi nào, nhưng theo một số tài liệu, món bánh này đã có từ rất lâu, có gốc gác từ đồng bào Khmer ở Nam Bộ. Một đặc điểm của các loại bánh ở miền Tây có tên gọi thường được đặt theo hình dáng hoặc một đặc điểm trong quá trình chế biến. Ví dụ, gọi là bánh lỗ tai heo vì bánh có hình dáng giống lỗ tai con heo. Tên gọi nguồn gốc của bánh xèo miền Tây cũng thế. Khi một lớp bột vàng được đổ vào trong chảo dầu nóng, tiếng kêu xèo xèo phát ra và từ đó người dân lấy tên chữ xèo để đặt tên cho bánh. Và bây giờ em xin mời các quý vị anh chị em cùng vào bếp với em nhé. Nguyên liệu gồm một bịch bột bánh xèo Vĩnh Thuận, 50g bột gạo, 500ml nước cốt dừa, nửa ký giá, 350g tôm, 350g thịt, củ hành tây, một bó hành lá, một cái trứng gà và một ít cà rốt và một vài tép tỏi và ớt. Các bạn coi cái bột Vĩnh Thuận thì ở trong bột trọng lượng của nó là 400g và thành phần ở bên trong của bột Vĩnh Thuận á, bánh xèo á, thì nó có bột gạo là khoảng 70% và bột mì là khoảng 30%. Cho nên lúc mà mình ăn á, thì mình không pha thêm bột gạo á, thì nó ăn thì nó sẽ có dẻo dẻo của bột mì, nó dẻo dẻo lắm. Cho nên là nếu mà bạn nào thật sự muốn ăn cái bánh mà nó giòn rụm luôn á, thì mình pha thêm bột gạo vào. Thì em bỏ thêm bột gạo là 4 muỗng rưỡi, là khoảng 50g bột gạo vào nữa. Rồi mình đổ một bịch bánh xèo của Vĩnh Thuận vào, 400g. Mình lấy ra cái gói bột nghệ của Vĩnh Thuận nha. Rồi bỏ vào trong đó luôn cái phần bột gạo hồi nãy mình đã đông đó, là 50g. Rồi bỏ vào trong đó luôn là một muỗng muối, một muỗng cà phê muối. Và mình cắt luôn, trong bột Vĩnh Thuận nó có bột nghệ, hình như là 1% bột á, mình đổ vô luôn. Nhưng mà hồi đó giờ mình làm á, mình thấy cái bột nghệ của Vĩnh Thuận để vô thì cái bánh ra màu á, nó không đẹp, nó lợt lắm, nó nhợt nhạt lắm. Cho nên để mà mình làm thêm cho nó đẹp á, thì em sẽ bỏ thêm tên bột nghệ 1 muỗng cà phê. Một muỗng cà phê bột nghệ. Và bây giờ là mình đổ vào trong bột của mình á,
là 500ml nước cốt dừa đó các bạn nè. Mình đổ vào mình trộn. Và tiếp theo là 300ml nước lọc bình thường thôi. Mình đổ nước lọc. Rồi mình trộn nó lên. Mình hòa tan và trộn nó lên. Các bạn nào á, mà ở xứ lạnh mà nếu mà mua nước cốt dừa mà nó bị đông đặc lại á, thì các bạn có thể bỏ ra tô, xong rồi bỏ vô máy microven á, lò vi sóng á, làm nó tan ra, rồi bạn đổ vào. Nhưng mà đừng có làm nóng quá nha các bạn, đừng có làm cho nó đến sôi hoặc là nóng quá thì nó chín bột của mình luôn á, đổ vô là nó chín bột luôn á. Các bạn thấy không, cái bột nè nó vẫn còn rất là sệt, theo cái đúng dung lượng là 800ml trong bột. Tại vì á là cái nước cốt dừa của mình á nó rất là sệt. Bây giờ các bạn coi cái nước bánh xèo của mình nè, nó vẫn còn rất là sệt. Tại vì mình dùng tới 500ml nước dừa đó, thì nước dừa nó rất là sệt, thơm lắm các bạn, thơm mùi nước dừa lắm đó. Thì em quyết định là đổ vô đây thêm 200ml nước lạnh nữa. Thì mà các bạn thấy nó không sệt lắm mà nó cũng không loãng lắm, là cái bột của mình là nó ổn á mấy chị. Nếu mà khi mà mình làm bột của mình mà mình không có thấy rằng mình chắc ăn á, là bột của mình nó tan hết á, thì nó sẽ còn lợn cợn nè. Nếu mà mình tán hoài không được á, thì mình sẽ dùng cái phương pháp là mình bỏ nó vô rây, giống như là làm bánh flan vậy đó, đổ nó vô rây để lọc nó và giúp cho nó mịn cái bột. Đã làm xong cái phần bột của mình rồi nè. Bây giờ mình để nó qua một bên nha mấy bạn. Mình để đó. Nếu mà các bạn á rảnh á thì mình làm bột mình ngâm trước 2-3 tiếng. Còn nếu không á thì sau khi giờ làm việc á, mấy bạn vừa mới về tới nhà đó, thì các bạn ngâm bột liền đi. Sau rồi mình đi tắm rồi mình quay trở lại, cái mình nó cũng được 1 hoặc là 2 tiếng các bạn ha. Giá đó thì bây giờ mình đem đi mình rửa rồi mình để cho nó thật là ráo ha, để chút nữa mình làm bánh xèo mình bỏ nó lên mặt nó không có bị ướt. Sau khi mà em rửa, các bạn nếu mà có xài thịt mà nó có da vậy đó, các bạn rửa với lại giấm với muối á, các bạn chà nó vậy, chà cho nó sạch cái da vậy nè đó, để cho nó bớt cái hôi, cái mùi da của heo đi, cho nó sạch cái da. Còn em làm bánh xèo á, thì em thái nó rất là mỏng nha. Bạn coi, thái chừng 0,5 mm thôi. Okay. Đó, em thái một miếng vậy thôi, mỏng vậy thôi. Còn ba chỉ á, mình mua đó là người ta đã thái lát mỏng vậy rồi nè, cho nên giờ mình chỉ cắt theo miếng to hay dài gì
nhiều dài hay nhỏ do mình thôi nè. Em thái miếng vậy thôi, để vô bánh xèo ăn. Con em nó thích ăn vậy á. Em bỏ vô một chút xíu muối, khoảng 1 muỗng cà phê muối thôi. Mình rắc lên, rắc cho nó đều. Bỏ ít thôi, bỏ thêm tí xíu nữa nè. Tiêu, em bỏ một chút xíu tiêu trắng vô cho nó thơm. Ở đây em không có ướp bột nêm, bởi vì bột nêm nó sẽ bị cháy, lúc em chiên nó sẽ bị cháy. Giờ em trộn đều nó lên. Sau khi em ướp gia vị cho nó xong rồi, em đem vô em cất tủ lạnh. Để cái tôm này thì cái vỏ nó cũng rất là dày, cho nên là mình phải lột ra hết luôn, chứ ăn không nổi đâu mấy chị ơi, nó dày lắm. Rồi sau khi em lột vỏ con tôm nó ra thì em bỏ vào trong này 1 muỗng cà phê, 1 muỗng ít thôi, cũng chưa tới 1 muỗng đâu, khoảng phân nửa muỗng cà phê muối. Tại vì con tôm á, nó thấm rất là nhanh. Mình trộn lên rồi em bỏ chút xíu đường thôi, đừng có nhiều quá, tại vì chút nữa mình chiên á, đường nhiều quá thì nó sẽ làm cho nó bị cháy. Rồi một chút thôi rồi em trộn lên nè. Rồi bỏ vào trong đó luôn một chút xíu tiêu, em bỏ tiêu trắng nha. Trộn lên và mình để đó cho nó thấm một tí nha. Sau khi em trộn xong để cho nó thấm, em mang nó vô trong tủ lạnh cất. Các bạn nên nhớ nha, món ăn của mình đó, ngon hay dở là thực phẩm và những cái nguyên vật liệu mình chế biến ra cái món ăn của mình đó, nó phải tươi thì nó mới ngon. Nên em bỏ vô tủ lạnh. Củ hành tây nha. Mình cắt gì nè. Để chút hồi nữa đó mình bỏ vào trong khi mà mình đổ bánh xèo á. Cắt cũng đừng mỏng quá mà cũng đừng dày quá, mình cắt dày thôi nè, các bạn thấy không? Cà rốt em bào bỏ lấy cái vỏ, bây giờ mình bào ra, mình làm sợi và mình làm sợi. Các bạn muốn làm to nhỏ gì thì tùy ý nha, dài ngắn gì thì tùy các bạn nha. Đó, mình bào nhỏ ra. Đó, bạn đổ một chút xíu nước giấm vô ha, tại nước giấm, còn không ở Việt Nam các bạn xài giấm nuôi, còn không thì nữa đó, ngon nữa đó thì các bạn dùng chanh đó, chanh tươi. Rồi các bạn bỏ đường vô, rồi các bạn nêm cái sốt đó, chua chua ngọt ngọt. Sau khi mà các bạn trộn cho nó vừa khẩu vị bạn, chua ngọt ngọt rồi đó, nước chấm với đường nè, rồi các bạn đem cái này cất vô trong tủ lạnh nha. Bởi vì á, ở trong tủ lạnh á, nó sẽ giữ lạnh cái này nè, giữ lạnh cái cà rốt của mình á, thì khi ăn á, nó rất là giòn. Hôm nay thứ hai em đi chợ, em mua cải bẹ xanh, nhưng mà mùa đông này các bạn biết không, coi cái cải người ta đi cái này là làm cải chua đó, nhưng mà bây giờ mình ăn bánh xèo mình thèm ăn với lại cải bẹ xanh quá, thôi giờ mình đành thôi. Em cắt cái phần lá ra. Bí quyết á, để làm cho bánh xèo của mình thật là giòn á,
thì trước khi mà bắt đầu đi đổ bánh thì em sẽ đổ thêm vào trong bột là 250 ml bia. Vì ở trong bia nó có ga, mà ga sẽ giúp cho cái bột bánh là nó sẽ tạo cái lỗ khí ở trong bột bánh. Lúc đó thì nó sẽ làm cho bột của bánh mình có độ xốp, cho nên nó làm cho bánh của mình nó sẽ giòn. Mình đã ngâm qua mấy tiếng rồi. Giờ mình bỏ luôn hành lá nè, em đã cắt rồi nè, em bỏ vô luôn. Các bạn muốn nhiều thì các bạn bỏ nhiều, ít thì các bạn bỏ ít nha. Em cắt một bó. Đập luôn một cái trứng nữa, em để đây. Đập một cái trứng nữa. Khi mà mình bật lửa đó, mình cảm nhận nè, nó nóng. Xong rồi mình đụng vô nè. Cái chảo của mình nó đã nóng. Rồi. Các bạn đổ thử một cái hoặc một miếng để bạn thử cái bột của mình. Rồi mình mở nắp ra nè. Cái bánh nó đã vàng nè. Bây giờ mình lấy nó ra, mình sẽ thử bánh chín rồi nè. Đó. Các bạn thấy không? Cái bánh nhỏ này thôi mình thử, để mình thử coi cái bột của mình làm nó có giòn hay là nó có mềm hay nó nhão hay như thế nào không ha. Đấy. Cái bánh đầu tiên mình lấy ra mình thử. Rồi, mình chỉ chét một chút xíu nữa thôi, dầu thôi, không có nhiều đâu, tại vì cái chảo của mình là chảo chống dính rồi. Do tôm và thịt của mình á, mình không có xào trước cho nên mình để lên nè, một miếng. Các bạn ít thịt mà các bạn muốn ít thịt thì ít thịt, muốn nhiều tôm thì nhiều tôm, cái đó là do mình thôi nha. Đấy, mình chiên sơ qua như vậy thôi. Rồi con của mình nó thích ăn hành, mình bỏ hành vô nè. Rồi mình sắp cho nó đẹp, hai bên có tôm, hai bên có thịt, để chút nữa mình dễ dàng mình gắp. Khi bạn lấy bột á, thì bạn nhớ khuấy đều lên là mình mới lấy bột nha, chứ không bột mình nó bị lóng xuống đó. Mình đảo đều nha, mình đảo đều nè.
mình đậy nắp lại nha. Rồi mình mở nắp ra. Rồi lúc này á em sẽ đổ một chút xíu trứng vào nè. Rồi em cho một chút xíu giá qua một bên. Và một chút xíu cà rốt. Đậy nắp lại một lần nữa. Khi em rờ nè, đó, thấy vẫn còn nóng nè. Thấy nóng nè. Và cái chảo em nó nóng. Em đổ cái thứ hai. Chứ không thôi con nó đói quá rồi. Cái chảo thứ hai cũng nóng. Em bỏ vô trong. Khi mà các bạn chiên như vậy nè, mùi dầu dừa đó nó thơm ơi là thơm luôn. Cái chảo cũng chưa đủ nóng lắm nè. Coi, các bạn coi nè, cái thứ hai, cái chảo thứ hai của mình, cái thứ nhất nè, nó chín bột rồi đó. Em cũng đổ một chút xíu trứng. Ăn ngon lắm. Mình đậy lại. Cái thứ hai mình thôi ủ phần ra.
các bạn muốn chiên mà bánh xèo á nó ngon á, các bạn phải kiên nhẫn dữ lắm, lửa từ từ. Cái này là cái thứ nhất của mình á. Cái thứ nhất của mình nè các bạn nè, rồi nó giòn nè, thấy không, đụng vô nè đó. Nhưng mà cái này á, thì chưa được nè, tại vì nó trên cao quá, lửa nó không đến được. Khi mà mình đổ bánh xèo đến cái thứ tư đến cái thứ năm á, thì chảo của mình nó bắt đầu thật sự nóng rồi đó. Mình đổ ra cái bánh nó rất là ngon và rất là giòn luôn. Và khi mà mình dùng cái bột Vĩnh Thuận này nè, vì trong bột nó có bột mì á, cho nên cho dù nó có giòn đi nữa nhưng mà nó vẫn có cái độ dẻo dẻo của bột mì đó các bạn à. Nên con nít đó, như là con gái của mình đó, nó rất thích ăn. Chứ nếu mà mình làm bột gạo không mà giòn dụm luôn á, thì các bạn có con nhỏ cũng cẩn thận, vì mấy em nó cũng không có thích ăn cứng và giòn lắm như người lớn như tụi mình đâu nha. Các bạn lưu ý điều đó đó. Cái gì coi. Đó. Cái bánh em để nãy giờ nè, nguội ngát rồi nhưng mà nó giòn nè. Giòn dụm không? Cái đó là do ga đó các bạn. Rồi bây giờ em thử ăn cái bánh nè mấy chị. Ăn bánh xèo á, em vẫn thích là ăn bằng tay thôi. Cho nên tay em đã rửa sạch sẽ rồi nha quý vị, các anh chị em. Trong cái salad á, em thích nhất mà ăn bánh xèo á, là bằng cải bẹ xanh. Để đây. Và salad nè, nó bỏ vô. Hôm nay em đi chợ nó không có rau gì hết trơn á, chỉ có cái này thôi à. Khổ ghê luôn. Còn bánh xèo, nãy giờ em chiên xong thì bánh xèo của em nó nguội rồi. Em không có dám làm bánh xèo nó cứng giòn giống kiểu của mình đó, tại con của em nó không có thích, nên nó hơi dẻo thôi. Nhưng mà nó cũng rất là giòn cái chỗ này, thấy không? Nó giòn vừa tới thôi chứ nó không có giòn rụm. Nè. Rồi. Em thích ăn món này bốc tai thôi. Xin quý vị thông cảm nha. Sau đó mình quấn lại nè. Em lấy cái chén nước mắm đó, chấm vô rồi ăn. Giòn lắm quý vị, nhưng mà nó không có bị cứng, giòn nhưng mà cái bánh nó vẫn mềm một chút. Cái rì của bánh rất là giòn.
Em xin chân thành cảm ơn quý vị rất là nhiều đã xem video và cũng như nhấn like và đăng ký kênh của em. Em xin cảm ơn rất là nhiều ạ. Còn nếu quý vị nào mà chưa có đăng ký kênh của em mà thấy thích video của em thì xin quý vị vui lòng nhấn đăng ký để ủng hộ em nhé. Em xin cảm ơn và kính chúc quý vị một ngày mới an lành và hẹn lại video sau. Em xin chào.